Vũ trụ không chỉ đầy những ánh sáng từ hàng tỷ ngôi sao và các thiên hà, mà còn ẩn chứa những vùng tối rộng lớn trong bóng đêm mênh mông. Những vùng tối này chứa đựng các thiên thể bí ẩn, chưa được con người khám phá. Cho đến ngày nay, các nhà khoa học mới dần dần hé lộ bản chất thật của những vật thể khổng lồ vô hình này. Một số thiên thể có kích thước lớn hơn hàng chục, thậm chí hàng nghìn lần dải ngân hà, và một số ở gần chúng ta đến mức chúng đang dần kéo dải ngân hà về phía chúng. Vậy thì, khi chúng ta vượt qua các điểm mù của vũ trụ và nhìn vào vũ trụ sâu thẳm hơn, điều gì sẽ xảy ra? Các nhà khoa học trong khu vực được gọi là vùng tránh đã liên tục khám phá ra nhiều bí ẩn đáng kinh ngạc. Vùng mù cấp độ dải ngân hà này lần đầu tiên được phát hiện tình cờ vào năm 1786, khi nhà thiên văn học người Anh William Herschel công bố danh mục nổi tiếng của ông về tinh vân và cụm sao. Các nhà khoa học khác chú ý đến các thiên thể được gọi là tinh vân xoắn ốc, phân bố rộng rãi ở các phần khác của bầu trời, nhưng lại biến mất ở vùng lõi của dải ngân hà. Nhà thiên văn học người Anh Richard Rocker đã gọi khu vực bất thường này là lỗ hổng tinh vân, nhưng thuật ngữ này không được phổ biến rộng rãi và cuối cùng đã được thay thế bằng thuật ngữ vùng tránh. Cộng đồng khoa học thời đó tin rằng các tinh vân xoắn ốc hoặc là tránh khu vực này, hoặc đã bị một lực lượng vô danh nào đó phá hủy. Nhưng sự thật lại phức tạp hơn nhiều. Năm 1925, nhà thiên văn học huyền thoại Edwin Hubble đã chứng minh rằng tinh vân xoắn ốc nổi tiếng Andromeda thực chất là một thiên hà giống như dải ngân hà. Do đó, cái gọi là vùng tránh thực chất là khu vực bị dải ngân hà che khuất. Mặt phẳng của dải ngân hà đầy khí và bụi giữa các ngôi sao, khiến kính viễn vọng của chúng ta gần như không thể xuyên qua và không thể quan sát được cảnh tượng vũ trụ phía sau. Các thiên hà và cụm sao sâu bên trong giống như cố tình ẩn nấp ngoài tầm nhìn của chúng ta. Dù khu vực mù này có vẻ không lớn, nhưng nó thực sự ẩn giấu tới 20% vũ trụ có thể quan sát được. Điều thú vị hơn là dải ngân hà đang di chuyển về hướng của vùng mù này. Giống như khi bạn lái xe mà kính chắn gió bị phủ một lớp sơn dày, nhưng bạn vẫn phải lái xe qua những con phố đông đúc. Tuy nhiên, khác với việc rửa xe trên trái đất, các nhà thiên văn học trước đây không thể làm gì với vùng bị dải ngân hà che khuất này. Cho đến cuối thập niên 1950, khi các nhà khoa học có một bước đột phá bất ngờ. Lúc đó, nhà vật lý thiên văn người Ý Paulo McVeigh đã thành công trong việc tăng độ nhảy của phim ảnh và chụp được hai thiên hà khổng lồ ẩn trong vùng tránh. Chúng thuộc về một cụm thiên hà cách chúng ta khoảng 10 triệu năm ánh sáng. Sau này, các thiên hà này thậm chí còn được đặt theo tên ông. Đây là một kỳ công cực kỳ hiếm có. Nhưng làm sao ông có thể xuyên qua vùng mù này? Câu trả lời nằm ở dải hồng ngoại. Tia hồng ngoại có thể xuyên qua một phần bụi và khí của dải ngân hà. Dù khả năng xuyên thấu có hạn, nhưng đủ để chúng ta nhìn thấy các thiên hà bị che khuất. Với sự tiến bộ của công nghệ, các nhà thiên văn học bắt đầu sử dụng các loại ánh sáng vô hình khác để tiếp tục hé lộ vũ trụ phía sau vùng bị dải ngân hà che khuất và phát hiện ra một thế giới bị lãng quên. Nếu thiên hà xoắn ốc tuyệt đẹp này không bị khuất sau vùng bị che của dải ngân hà, chắc chắn sẽ tiết lộ thêm rất nhiều điều về vũ trụ, phát hiện một thế giới mới. Độ sáng và vẻ đẹp của nó thậm chí có thể so sánh với thiên hà tiên nữ Andromeda. Đáng tiếc là thiên hà nhỏ này ban đầu được phát hiện qua sóng vô tuyến, sau đó mới được kính viễn vọng hồng ngoại siêu nhạy bắt được. Nó cách chúng ta hơn 20 triệu năm ánh sáng. Những khám phá như thế này đã cung cấp manh mối quý giá cho giới khoa học. Qua những phương pháp quan sát tương tự, các nhà thiên văn học đã phát hiện ra khoảng 900 thiên hà chưa từng thấy trước đây trong vùng tránh. Những thiên hà này cách trái đất hàng triệu năm ánh sáng. Dù chỉ là những mảnh ghép nhỏ của vũ trụ, nhưng ngay cả các phương pháp quan sát tiên tiến nhất cũng không thể tính toán chính xác các thông số của chúng. Do đó, các nhà khoa học vẫn khó có thể hình thành một nhận thức thống nhất về khu vực bí ẩn này. Cho đến năm 2022, một nhóm do nhà thiên văn học người Argentina, Denis Lagadiano dẫn đầu, cuối cùng đã khai thác sâu vào vùng tránh. Bằng cách tích hợp dữ liệu từ nhiều đài quan sát, họ đã phát hiện ra một cấu trúc thiên hà khổng lồ chưa từng thấy. Đây là một khám phá quy mô lớn
và là một trong những phát hiện thiên văn học quan trọng nhất trong nhiều thập kỷ. Đó là một cụm thiên hà cách trái đất khoảng 2,7 tỷ năm ánh sáng, gồm từ 9 đến 58 thiên hà, xa hơn gấp 10 lần so với các thiên thể được phát hiện trước đó trong vùng tránh. Điều gây sốc hơn là các nhà thiên văn học cho rằng thiên thể khổng lồ này đang tác động lực hấp dẫn lên dải ngân hà, kéo nó về phía nó. Các nhà khoa học đã phải thực hành kỹ thuật quan sát trong các khu vực mù nhỏ hơn trước tiên, để có cơ hội thực sự quan sát được toàn cảnh của thiên thể khổng lồ này. Từ thế kỷ 18, Isaac Newton đã dự đoán rằng xung quanh các ngôi sao khác cũng có thể tồn tại các hành tinh, giống như các hành tinh trong hệ mặt trời. Tuy nhiên, kính viễn vọng tiên tiến nhất thời đó cũng không thể nhìn thấy các hành tinh này. Mỗi ngôi sao phát ra ánh sáng mạnh mẽ, tạo nên một vùng mù. Các hành tinh có kích thước bằng trái đất, thậm chí bằng sao Mộc, đều có thể ẩn nấp trong đó. Thậm chí đến năm 1990, kính viễn vọng không gian Hubble do NASA phóng vẫn không thể làm gì với vùng mù xung quanh các ngôi sao. Việc tìm kiếm các hành tinh ngoài hệ mặt trời dường như trở thành một việc tuyệt vọng của giới khoa học. Tuy nhiên, năm 1992, hai nhà thiên văn học Alexander Rothschild và Dalefield đã công bố rằng họ đã phát hiện ra hai thiên thể nằm ngoài hệ mặt trời. Họ không tìm thấy các hành tinh này bằng cách quan sát những ngôi sao sáng chói, mà bằng cách lắng nghe một ngôi sao đã chết, một sao xung nhịp. Ngôi sao này cách trái đất 2.300 năm ánh sáng và được đặt tên là Licht. Nó giống như một bóng ma trong vũ trụ, phát ra các sóng vô tuyến với tốc độ cực nhanh. Bằng cách lắng nghe những sóng vô tuyến này, các nhà thiên văn đã phát hiện ra những bất thường nhỏ. Cuối cùng họ xác nhận rằng những bất thường này là do hai hành tinh gây ra. Hai hành tinh này được đặt tên là Ác Mộng và Ác Quỷ để kỷ niệm phát hiện kỳ lạ này. Phát hiện này đã mở ra một con đường mới cho các nhà khoa học trong việc tìm kiếm các hành tinh ngoài hệ mặt trời. Thay vì nhìn vào ánh sáng mạnh xung quanh các ngôi sao một cách vô vọng, họ nên nghiên cứu kỳ ánh sáng của chính các ngôi sao. Những rung động nhỏ trong ánh sáng sao có thể chứa manh mối về hành tinh. Khi một hành tinh ngoài hệ mặt trời đi ngang qua giữa ngôi sao và trái đất, bóng của nó sẽ thay đổi ánh sáng của ngôi sao một chút. Và ngay cả khi quan sát từ góc độ khác, một hành tinh đủ lớn cũng có thể khiến ngôi sao dao động nhẹ. Thông qua phương pháp này, trong 30 năm qua các nhà khoa học đã phát hiện hơn 5.000 hành tinh ngoài hệ mặt trời. Hành tinh xa nhất cách chúng ta đến 177.000 năm ánh sáng. Những phát hiện này không chỉ giới hạn ở gần hệ mặt trời. Các nhà khoa học cho rằng trong dải ngân hà có thể còn rất nhiều. Tuy nhiên, việc tìm kiếm các hành tinh ở phía bên kia của vùng mù vẫn là một thách thức lớn. Ngay cả khi sử dụng mọi phương pháp khoa học hiện tại, vùng mù trên mặt phẳng của dải ngân hà vẫn khiến các nhà khoa học bó tay. Những quan sát gần đây cho thấy, ngay cả ở những khu vực gần hệ mặt trời, vẫn có rất nhiều thiên thể mà chúng ta chưa từng phát hiện. Vào cuối năm 2021, các nhà khoa học sử dụng kính viễn vọng hồng ngoại ở Chile để quan sát đám mây phân tử Scorpius cách trái đất 400 năm ánh sáng. Ban đầu họ dự định nghiên cứu những ngôi sao mới sinh, ẩn mình trong khí và bụi. Tuy nhiên, điều bất ngờ là họ đã phát hiện tới 170 hành tinh khổng lồ bí ẩn trong khu vực này. Những hành tinh này có kích thước tương đương sao Mộc, thậm chí có cái còn lớn hơn. Vậy tại sao chúng không được phát hiện trước đây? Thực ra, chúng là những hành tinh lang thang, không quay quanh bất kỳ ngôi sao nào. Các phương pháp quan sát truyền thống rất khó phát hiện chúng. Các nhà khoa học suy đoán rằng phần lớn những hành tinh này bị ném ra khỏi hệ sao do bị ảnh hưởng bởi lực hấp dẫn và đang trôi dạt trong không gian liên sao. Các nhà thiên văn cho rằng ngoài 100 tỷ hành tinh ngoài hệ mặt trời thông thường, trong dải ngân hà còn có ít nhất 50 tỷ hành tinh lang thang như vậy. Nếu ngay lúc này có một sao Mộc tối từ vùng mù đang bay thẳng về phía trái đất, chúng ta có thể chỉ phát hiện ra nó khi nó đã đến gần. Khi đó có lẽ đã quá muộn. Năm 2021, kính viễn vọng khảo sát hồng ngoại rộng của NASA đã tình cờ phát hiện ra một thiên thể khổng lồ chỉ cách trái đất 50 năm ánh sáng. Thiên thể này được gọi là sao lùn nâu, có khối lượng khoảng 15 lần sao Mộc. Đây là một ngôi sao thất bại, không thể kích hoạt phản ứng nhiệt hạch. Do không có đủ khối lượng để kích hoạt phản ứng hạt nhân, thiên thể này trở thành một ngôi sao thất bại.
nằm giữa hành tinh và ngôi sao. Các nhà khoa học đã đặt cho nó một cái tên đặc biệt, bất ngờ, bởi vì nó bay trong không gian với tốc độ hơn 700.000 km/h, tương đương với tốc độ của viên đạn gấp 20 lần. Vì sao nó lại bay nhanh như vậy? Cho đến nay vẫn là một điều bí ẩn. Tuy nhiên, phát hiện này nghĩa là xung quanh chúng ta có thể đang ẩn giấu một thế giới thiên thể hoàn toàn vô hình, và chúng ta chỉ mới bắt đầu khám phá nó. Theo ước tính ban đầu, trong dải ngân hà có thể có tới 1.000 tỷ sao lùn nâu tương tự. Những thiên thể này gần như hoàn toàn vô hình đối với kính viễn vọng thông thường. May mắn thay, với sự trợ giúp của kính viễn vọng hồng ngoại James Webb thế hệ mới, chúng ta có hy vọng khám phá ra những thiên thể ẩn giấu này. Kính viễn vọng này có gương khổng lồ và các thiết bị dò cực kỳ nhạy cảm, đủ để quan sát các thiên thể vô hình trong vùng mù của vũ trụ. Tuy nhiên, vấn đề không chỉ là phát hiện các thiên thể này, mà điều khiến các nhà khoa học bối rối hơn là bản chất của những thiên thể bí ẩn này. Những năm gần đây, các nhà thiên văn đã phát hiện ngày càng nhiều thiên thể kỳ lạ trong vùng mù. Những phát hiện này thách thức nhận thức của chúng ta về vũ trụ. Nhiều thiên thể bí ẩn đã làm dấy lên vô số câu hỏi trong giới khoa học. Và những câu hỏi này được giải đáp nhờ vào công việc của kính viễn vọng khảo sát hồng ngoại rộng. Kính viễn vọng này đã quét toàn bộ bầu trời và chỉ trong vòng 6 tháng đã hoàn thành nhiệm vụ khổng lồ này. Dữ liệu khổng lồ này vẫn chưa được phân tích hoàn toàn. 10 năm sau, các nhà khoa học mới phát hiện ra một thiên thể bất thường trong dữ liệu. Thiên thể này nằm cách trái đất 10.000 năm ánh sáng. Nó là một vùng mù trong dải ánh sáng khả kín. Nhưng trong dải hồng ngoại, một bong bóng sáng rực đột nhiên hiện ra. Rõ ràng, ở đây có một ngôi sao đang ẩn giấu. Tuy nhiên, khi các nhà khoa học tính toán các tham số của ngôi sao này, họ gần như không tin vào mắt mình. Khác với những ngôi sao bình thường, ngôi sao kỳ lạ này không dựa vào hydro và heli để thực hiện phản ứng nhiệt hạch. Điều gây sốc hơn là độ sáng của nó gấp 4.000 lần mặt trời. Vận tốc gió sao phát ra từ ngôi sao này lên đến 16.000 km mỗi giây, gấp 40 lần vận tốc của gió mặt trời. Theo lý thuyết, một ngôi sao có năng lượng mạnh mẽ như vậy nên là một ngôi sao xanh khổng lồ rất nổi bật. Tuy nhiên, nó lại bí ẩn ẩn mình sau đám mây khí. Các nhà khoa học đã đề xuất một mô hình giải thích hiếm gặp. Ngôi sao này được hình thành từ sự va chạm của hai sao lùn trắng. Loại sao này cực kỳ hiếm. Giống như các sao khổng lồ đỏ, nó đốt cháy các nguyên tố nặng như carbon thay vì hydro và heli. Chính vì nó được hình thành từ sự va chạm của các sao lùn trắng, nên ngôi sao này trở nên vô cùng đặc và nén chặt, khiến năng lượng của nó vô cùng mạnh mẽ, nhưng vẫn có thể ẩn mình trong một đám mây khí. Các nhà khoa học tin rằng chúng ta thật may mắn khi quan sát được ngôi sao kỳ lạ này vào đúng thời điểm này. Vài nghìn năm nữa, khi nhiên liệu carbon của nó cạn kiệt, ngôi sao này sẽ trải qua một vụ nổ siêu tân tinh mạnh mẽ, phá tan đám mây khí bao quanh nó. Lúc đó, nó sẽ thực sự biến mất khỏi vũ trụ. Tuy nhiên, sự biến mất của một số ngôi sao không có nguyên nhân rõ ràng như vậy. Vào thế kỷ 20, các nhà thiên văn học đã sử dụng các tấm phim chụp cảm quang thay vì máy ảnh kỹ thuật số hiện đại để ghi lại các thiên thể trên bầu trời. Đài thiên văn Paloma ở California đã sử dụng phương pháp truyền thống này vào những năm 1950 để tạo ra bản đồ sao chi tiết nhất. Các nhà khoa học khi xử lý hàng trăm tấm phim đã phát hiện ra một số ngôi sao bí ẩn biến mất. Nhưng do kiến thức thiên văn học khi đó chưa đủ, phát hiện này đã bị bỏ qua trong một thời gian dài. Cho đến 70 năm sau, nhà thiên văn học Thụy Điển Beatrice Villarroel đã mở lại hồ sơ của đài thiên văn Paloma và một lần nữa gây sốc cho giới khoa học. Cô đã so sánh hai bức ảnh của khu vực bầu trời, bên trái là bức ảnh chụp vào những năm 1950. Điều đáng kinh ngạc là 9 ngôi sao đã biến mất hoàn toàn trong vài chục năm ngắn ngủi. Giải thích sự biến mất của những ngôi sao này trong khoảng thời gian ngắn như vậy là một thách thức lớn. Điều kỳ lạ hơn là những ngôi sao này trước và sau đó đều không xuất hiện trong các bức ảnh khác trước đây. Các nhà khoa học cho rằng có thể là do phim bị nhiễm bẩn hoặc trong quá trình chụp vô tình bắt được ánh sáng phản chiếu từ mảnh vỡ không gian. Tuy nhiên, việc có 9 lỗi khác nhau cùng xuất hiện trên một tấm ảnh gần như là không thể tin được.
bí ẩn này đã thúc đẩy các nhà khoa học sử dụng kính viễn vọng hồng ngoại và các loại kính khác để quét các vị trí của những ngôi sao biến mất này, nhằm tìm kiếm các bằng chứng như tàn tích của siêu tân tinh. Tuy nhiên, mọi nỗ lực đều không thể tiết lộ bất kỳ manh mối nào. Cuối cùng, 9 thiên thể bí ẩn này được đề cập trong các tài liệu khoa học với tên gọi là các hiện tượng biến đổi kỳ lạ và không còn được coi là các ngôi sao nữa, mà thay vào đó là những vật thể giống ngôi sao. Nói cách khác, các nhà khoa học hoàn toàn không thể giải thích bản chất của những thiên thể biến mất này. Có lẽ, những thiên thể này chỉ hé lộ trong chốc lát, rồi nhanh chóng biến mất và sau đó nhanh chóng mở đi. Ngoài ra, tại khu vực trung tâm của dải ngân hà, cách trái đất 25.000 năm ánh sáng, các nhà khoa học còn phát hiện một thiên thể bí ẩn hơn. Đó là một ngôi sao khổng lồ đỏ lớn hơn mặt trời 100 lần. Nó đã gần như tắt ngấm hoàn toàn trong vòng 200 ngày. Sau đó đột ngột sáng trở lại. Các nhà thiên văn cho rằng ánh sáng của ngôi sao này có thể đã bị một ngôi sao đồng hành vô hình che khuất. Bản chất của ngôi sao đồng hành này là cực kỳ hiếm. Các nhà khoa học suy đoán, thiên thể này có thể có địa khí và bụi khổng lồ. Nó giống như một sao thổ, lớn hơn cả mặt trời. Cấu trúc thiên thể này trước đây chưa từng được biết đến trong giới khoa học, nhưng ít nhất nó sẽ không gây ra mối đe dọa trực tiếp nào cho trái đất. So với nó, các thiên thể bí ẩn trong khu vực tránh né có thể tạo ra ảnh hưởng sâu rộng hơn đến dải ngân hà. Các nhà khoa học đã phát hiện từ những năm 1970 rằng dải ngân hà đang bị kéo về phía khu vực tránh né với tốc độ 600 km mỗi giây. Và nghiên cứu mới nhất cho thấy không chỉ riêng dải ngân hà mà còn hàng ngàn thiên hà khác cũng đang di chuyển theo cùng hướng, bao gồm cả những thiên thể trong cụm thiên hà Maffer. Trung tâm hấp dẫn này được gọi là đại hấp dẫn thể, nó có khối lượng lớn hơn dải ngân hà 10 mũ 15 lần, thậm chí còn lớn hơn cả những lỗ đen khổng lồ nhất. Ở những khu vực khác trên bầu trời, những cấu trúc thiên thể khổng lồ như vậy sẽ hiện ra rất rõ ràng, nhưng do nó nằm trong khu vực tránh né, nên vật thể khổng lồ này gần như không thể quan sát bằng kính viễn vọng.